Rồi mấy cái cỏ Thanh Bình xin chào bà con ha. Tiếp tục thì hôm nay mấy cỏ Thanh Bình sẽ lên cho bà con một cái lô máy Nhật 7 á. Cái lô hôm nay gồm có cái gì để mấy cỏ Thanh Bình nói luôn. Có hai con Echo xanh nè, hàng này hiện tại đang nổi tiếng nè. Con Shindawa S27 hay gì nè, con Isaki 26 nè, Echo 253 nè, đó Tanaka 2 trống nè, Maru 2, Makita 26 nè, 2 trống 23 nè. Đó dòng máy hệ không em, có con Maru 26 nữa kìa bà con. Echo 251 ha, dòng bữa nay là toàn là máy hệ không nha bà con. Đó, máy VIP không ha. Đó rồi hôm nay máy lớn có nha bà con, bữa nay có máy lớn có ha. Thì những cái dòng máy này thì bên máy các cỏ Thanh Bình nó là bán cho bà con với cái hình thức gì ha, bà con mình nghe kỹ đó trước khi mình mua ha. Thì đối với những cái dòng máy này thì máy các cỏ Thanh Bình chỉ bán là bao nổ cho bà con ha, chứ không bao sạch sẽ, không bao đẹp ha, không bao xấu ha. Nó chỉ bao nổ thôi ha. Nó máy móc thì mình sẽ vô đủ đồ, là giống như nắp nắp xăng, dây ga, con tắt, tay cầm, nó đầu bò, chén kẹp bao đủ, chặn gác không bao ha. Phụ kiện tặng kèm theo thì chỉ tặng có 2 món thôi, một là dây đeo và một lưỡi phát cỏ dẹp. Còn bà con mình có muốn mua ổ cước, cuồng dây cước, lưỡi tròn Nhật, tu hít, tưới nước, hoặc nhớt ba xăng hay tiếp mở bugi, lục giác thì bà con mình tự mua. Máy cỏ Thanh Bình không bao, cái nào có chặn giác thì có, cái nào không thì không. Máy cỏ Thanh Bình cũng không gắn luôn, bà con cần gắn thì thêm 30.000 ha. Rồi hình thức mua bán thì máy cỏ Thanh Bình nói rất là rõ ràng ha. Bà con mình có ai mà mua được con nào thì liên hệ máy cỏ Thanh Bình ha, nói trước ha. Hình thức mua bán thì mình nói trước, bởi vì những cái con máy này máy cỏ Thanh Bình bán giá sỉ tận gốc cho bà con, chứ không phải bán lẻ. Bà con lưu ý ở chỗ là bán sỉ chứ không phải là bán lẻ. Bà con mua một con vẫn được giá sỉ nha, chứ không phải là giá lẻ ha. Nên bà con mình có cái nhu cầu cao quá thì máy cỏ Thanh Bình bán không nổi ha. Đó bà con mình lưu ý ha. Trước khi bán thì mình có nói hình thức mua bán thì bà con mình theo dõi kỹ ha. Rồi đầu tiên thì máy cỏ Thanh Bình sẽ lên cho bà con một con Isaki. Con này là KCS 26, nòng 34 ly, 26cc. Isaki ha, đời này là hiếm lắm nha bà con, lâu lâu nó mới có một con máy gì ha. Những con máy này là rất là bền, nhạy chạy, tiết kiệm nhiên liệu, bu trắng, nòng đẹp, áo yếm đẹp, bình xăng bom bù chế hệ đó. Máy móc là nguyên đai, nguyên kiện, nguyên zin ha. Nè có xấu ha, này là không có đẹp, không bao đẹp ha. Còn bà con mình muốn đẹp thì về mình lấy ổ cước bằng chải, nước tẩy, giặt đồ, xà bông nào đó bà con mình kỳ rửa xong sạch sẽ phơi khô là sử dụng ha. Bao da tay cầm thì đính em có lên cái tay cầm mới á, tay cầm này tay ga bóp hệ mỏ dịch cho bà con mình luôn nè. Đó chặn gác Isaki, chặn gác thì bị bể á, nó đầu bò zin. Rồi để máy cỏ Thanh Bình test nổ hay, dòng này siêu nhạy nha bà con, siêu nhạy á. Ngon lành ha, độ nhạy nè, đó ok chưa, trang bị rất là nhẹ dịch luôn ha. Đó, rất là nhẹ dịch luôn nha bà con, rất là ổn định ha. Rồi để máy các cỏ Thanh Bình sẽ lên cái mã số, bà con lưu ý ha, khi mình chốt thì phải nhớ cái mã số ha, rồi liên hệ với máy cỏ Thanh Bình qua số điện thoại trên màn hình ha. Mã số con này là 921. Con này thì máy các cỏ Thanh Bình sẽ tính cho bà con cái giá là 1,3 triệu ha, 1,3 triệu. Mã số là 921, giá là 1.300.000. Đó bà con mình lưu ý khi mà chốt máy thì nhớ kỹ dùm cho máy cỏ Thanh Bình là mã số ha, đừng quên cái mã số máy cỏ Thanh Bình không biết đường lục bán cho bà con ha. Rồi tiếp theo thì máy các cỏ Thanh Bình sẽ lên cho bà con một con đến từ thương hiệu là Shindawa. Con này là Shindawa S27, nòng 34 ly, 27cc ha. Nòng 30 ha, con này Shindawa 27 thì nòng 35 ly. Con này nòng 35 ly mới đúng chứ không phải là 34 ha. Nòng đẹp mới ha, áo thì nơi bay màu ha. Bình xăng con là chạy đời bít tông ga ha. Shindawa 27 nòng 34 ly, đông đời của máy hệ của dòng Shindawa này ha. Đó con tắt zin, sum nhôm, tay ga nằm trên ống cần. Đó tay cầm nhỏ, con này thì có chặn gác đầu bò zin. Hình thức bên ngoài thì áo yếm đồ đạc liền là không bể vỡ nhưng không đẹp ha, nó cũng còn ơi bay màu ha. Rồi để máy cỏ Thanh Bình test nổ nè. Máy là cực kỳ mạnh nha bà con, nòng 35 ly ha. Đó độ nhạy nào ok chưa. Con này là dòng đời máy hệ điếu đáng lẽ, con này mà nó còn đẹp đàng hoàng, sạch sẽ đàng hoàng ha. Thì con này bán cho bà con cái giá tầm rẻ nhất cũng phải từ 2,5 triệu. Đó thị trường đang bán cái giá rất là cao, nhưng con này máy cỏ Thanh Bình sẽ bán cho bà con cái giá là cực kỳ mềm dễ xài nè. Con này mã số là 922 nè.
Con này thì máy cỏ Thanh Bình cũng sẽ tính cho bà con cái giá là 1.300.000 ha. Con này nếu mà bỏ cho thợ thì tầm quá 1.300.000 1.400.000, là người ta về người ta cạo này cạo kia, người ta làm sạch sẽ đẹp đẽ lại, người ta quánh cước cái đồ ta làm thiệt là đẹp đây ha. Người ta bán cho bà con cái giá tầm khoảng 2,5 triệu một con, bởi vì nó là đầm đồi Shindawa X27 dòng máy hệ ha. Bữa nay là máy lớn nhiều nè, bà con mình cứ vô tham khảo ha, đăng ký kênh ha. Bà con mình lưu ý khi mình coi thường nhớ đăng ký kênh ha. Con này là Echo 253 nè, nòng con này là 34 ly 25-30 cc ha, Echo Kirit. Con này thì trang bị ổ nòng là nòng kiến 100%, bô đẹp, áo yếm, đời con này là áo sắt ha, nó không phải là áo mũ ha. Con này thì ngày xưa nó chạy bít tông ga, thì máy cắt cỏ Thanh Bình có lên cho bà con cái Wambo 2 kim ha, có lên Wambo 2 kim mới ha, bà con lưu ý ha, lên Wambo 2 kim mới, áo yếm đồ đạc đẹp. Con này nó mới giống như là máy thùng luôn này ha. Đó, đúng rồi, Echo Kirit 253, con này rất là mạnh nha bà con, siêu mạnh ha. Nó bao da, tay cầm lớn, chặn giác, đầu bò zin ha. Rồi để máy cỏ Thanh Bình test nổ cho bà con mình tham khảo ha. Echo 253 bà con đánh cước mua này rất là êm ha. Cực kỳ mạnh nha bà con, mà máy rất là đã ha, dòng này siêu bền á ha. Đó là nó lắc nhẹ không dây là chạy nha bà con. Nó mà nòng 34 ly nữa, con này có chặn giác đẹp luôn. Bà con mình về đánh cước thoải mái luôn ha, dòng này đánh cước là Vivo luôn. Đó. Con này mã số là 923. Con này thì máy cỏ Thanh Bình sẽ tính cho bà con cái giá là 1.250.000 ha. 1.250.000 là bao ship toàn quốc cho bà con mình ngồi ở nhà nhận máy chỉ trả 1.250.000. Tặng kèm theo xe mô cho là một sợi dây đeo và một lưỡi phát cỏ dẹp cho bà con mình ha. Đó, phụ kiện chỉ dặn kèm bao nhiêu thôi. Rồi tiếp theo thì máy cắt cỏ Thanh Bình sẽ lên cho bà con một con Tanaka 2 trống ha. Rồi con này là Tanaka Nhật Bản nha bà con, Tanaka Nhật sản xuất từ nước Nhật luôn ha. Con này là 23 nòng 32 ly 23 cc, con này chuẩn đời của Made in Japan ha. Máy Nhật sản xuất từ nước Nhật luôn nè. Con máy này chạy rất là êm ha, nòng kiến bu trắng áo yếm đẹp ha. Không bể vỡ nhưng không đẹp nha, nó đẹp thì kỳ quá, không bao đẹp mà đẹp gì ha. Đó, cái này là bao áo yếm không bể vỡ này ha. Đó, bình xăng con là chạy Wambo chạy một kim lại đỏ tự động luôn, Tanaka 2 trống nha, là đúng đời Nhật Bản nè. Yêu cầu bà con thấy cái xương đó mà có hai cái trống này là đúng đời của Nhật Bản đó bà con, đúng đời sản xuất nước Nhật luôn ha. Đó, 23 nòng 32 ly, bao da, tay cầm lớn, chặn gác, đầu bò zin. Con này thì bà con mà đánh cước cũng Vivo ha. Đó, tem nổ đây. Ok ha, rất là ok luôn, độ nhạy là cực kỳ luôn nha bà con. Rồi dòng này thì siêu bền siêu nhạy nha bà con này cũng nhẹ ha, tầm khoảng 2,5 kg đổ lại à. Con này mã số là 924. Con này thì máy cỏ Thanh Bình sẽ tính cho bà con cái giá là 1.150.000 ha, 1.150.000. Con này thì mã số là 924, giá là 1.150.000. Rồi tiếp theo là hai trống nữa nè ha. Đó, con này hai trống nữa nè, con này đẹp dữ lắm, đẹp luôn nha mà con này mới giống như là máy thùng luôn ha, quá whip luôn nè. Con này 23 nòng 32 ly đẹp cực kỳ luôn nè ha, bu trắng bóc, nòng đẹp nè, 23 32 ly mà trợ lực nữa chứ. Con này thì đang chạy cái Wambo chế hệ một kim mà lại đỏ tự động ha, áo yếm đồ đạc cực kỳ đẹp mà con mới giống như là máy thùng. Con này nó có xảy ra sự cố là hai cái trống hai bên nó gãy, giống như là gãy hai cái giò chịu á bà con, cái giò chịu xuống đất ha. Đó, giò chịu nó gãy hai cái giò chịu nè. Máy quá đẹp cho bà con, đẹp cực kỳ ha. Máy này mà không mua thì mua máy nào nha bà con, bu trắng tinh, bao da, tay cầm lớn, dây da. Con này thì không có chặn giác, đầu bò zin ha. Rồi để máy cỏ Thanh Bình test nổ cái dòng này hệ dữ lắm nha bà con. Dây giật này trời mới tinh luôn, trời cực kỳ luôn ha. Dây giật là mới bóng luôn nè ha, giống như chưa xài. Con máy này giật mà giật đã chưa xài luôn nha bà con, quá đẹp ha. Quá trời rong nè, quá bốc cho bà con, độ nhạy nè, dây giật quá mới nha bà con ơi ha, quá ngon lành ha, cực kỳ bếp luôn. Con này thì cái trống này nó cũng quan trọng gì cho bà con, nó chỉ là để nó để xuống đất là trống lên thôi ha, chứ nó không quan trọng ảnh hưởng tới máy á. Đó, quá bếp này, con này nó đẹp dữ lắm, đẹp cho bà con. Con này không chốt thì chốt con nào nha bà con ơi.
Con này đáng lẽ mấy cỏ Tân Bình mới nhưng mà con cái giá là 1,2 triệu lần đó, mà nhưng gãy trống thì thôi tính cho bà con cái giá là con này mã số là 925. Con này thì máy cỏ Tân Bình sẽ tính cho bà con tại mà mã số 925 ha. Con này thì máy cỏ Tân Bình sẽ tính cho bà con cái giá là 1.150.000 ha. Bà con mua được cái con máy này giống như bao như là mình mua được cái con máy mới bên Nhật vậy đó nha bà con, xài biết chừng nào nó hư ha. Dây giật mà nó trắng cỡ đó thì bà con mình xài siêu bền. Rồi tiếp theo thì máy cắt cỏ Tân Bình sẽ lên cho bà con một con đến từ thương hiệu là Rubin. Đó, con này là đời Rubin ha. Con này là 20 nòng 30 ly 20 cc. Con này tem toàn cầu, áo yếm đẹp nè, bình xăng trắng nè, nòng kiến bu trắng, bình xăng con là Wambo chế hệ ha. Đó, đây đỏ tự động luôn, áo yếm đầu đạt đẹp. Con này tầm khoảng 2 kg đổ lại ha. Con tắt zin nè, bao da tay cầm lớn nè. Con này thì không có chặn gác đầu bò zin ha. Rồi để máy cỏ Tân Bình test nổ nè, bật đây đỏ tự động lên nè, chụp cái cây. Ngon lành cành đào các bà con ha, độ nhạy nè, cực kỳ nha bà con, cực kỳ nhạy ha. Quá nhạy ha. Rồi để máy cắt cỏ Tân Bình sẽ lên cái mã số cho bà con mình tham khảo ha. Con này mã số là 926 ha. Con này thì máy cỏ Tân Bình sẽ tính cho bà con cái giá là 1 triệu ha. 926 giá chỉ có 1 triệu thôi. Đó, bà con thấy ngon lành chưa? Máy gì phát cỏ gì mà có 1 triệu mà bao ship toàn quốc, rồi nổ ngon mà nhạy chạy nữa, phát cỏ sân vườn thì vi vu á, quá ngon lành. Rồi tiếp theo đó, bọn gài mấy anh hỏi em echo xanh đâu thì echo xanh đây. Đó, con này á không còn cỏ gác của Nhật luôn nè ha. Đó, nguyên zin mà. Đó, con này thì echo xanh, nòng kiến bu trắng, ổ giật thì trang bị trợ lực, bình xăng trắng, bình xăng con là Wambo chế ngang zin, áo yếm đầu đạt đẹp. Con này là echo 22, nòng 32 ly 22 cc, bao da tay cầm lớn, tay ga bóp hệ xịn sò, còn cảnh gác đầu bò zin. Đó, còn dòng này là dòng hệ của echo nha bà con, dòng được biết lắm nha. Máy chạy tiếng rất là đầm ha, độ nhạy nè, cực kỳ vip luôn nha bà con, cực kỳ vip ha. Rồi để máy cỏ Tân Bình sẽ lên cái mã số con này ha. Bà con mình vẫn hơi gõm gài hỏi mấy con này nhiều dữ lắm nè. Đó, con này á, là mã số của nó là mất tiêu cái tem này. Con này mã số của nó là 927. Con này thì máy cỏ Tân Bình sẽ tính cho bà con cái giá là 1.100.000 ha. 1.100.000, mã số là 927. Đây, mã số là 927, giá là 1.100.000. Rồi tiếp theo thì con hai trống nữa nè ha. Đó, con này là Tanaka Shintat nè, đời model Japan nè, hai trống nha. Con này là 23 nòng 32 ly 23 cc nữa nè, được trang bị ổ giật trợ lực lớn nè, áo thì đẹp như máy mới luôn, nòng đẹp, bu trắng mão cực kỳ đẹp luôn, bình xăng còn trắng đẹp luôn nè, bình xăng con là Wambo chế hệ 1 kim mà lại đỏ tự động nha. Dòng này nó xài tự động không nha bà con, quá whip ha. Áo yếm đồ đạt đẹp cực kỳ ha. Con này thì đặc tính của nó là bền, nhạy chạy mà tiết kiệm nhiên liệu nha bà con, bao da tay cầm lớn, chặn gác đầu bò zin. Con này 23 nòng 32 ly ha, test nổ cái cây. Cực kỳ whip đó bà con, đúng rồi ha. Chạy cực kỳ không ha, đúng rồi. Đó, con này là Tanaka hai trống rồi Nhật Bản nha. Tanaka hai trống rồi 22 nòng 32 ly 22 cc, con này 23 nòng 32 ly. Đó, con này thì mã số của nó là 928. Con này thì máy cỏ Tân Bình sẽ tính cho bà con cái giá là 1,2 triệu ha. Đó, con này là 1,2 triệu nha bà con, tại con này quá đẹp. Đó, quá đẹp, quá mất tiền. Dòng này thì bỏ cho thợ ra giá 1,2 triệu ha. Nào thì liên hệ với máy cỏ Tân Bình qua số điện thoại trên màn hình ha. Liên hệ với máy cỏ Tân Bình qua số điện thoại trên màn hình. Đó, máy là toàn là máy vip vip không nha bà con, dòng hệ không ha. Rồi tiếp theo thì một con echo 25,
Con này 256 nữa nghe cho bà con, chứ không phải là 253 đấy, 256. Con này là đời Echo kêu viết ha. Đó, bu lửa nè, áo yếm ha. Cái dòng này áo bu sắt nên nó có bị mốt méo là chuyện bình thường nha bà con, mốt méo là chuyện bình thường ha. Đó, nòng kiến nè, có mốt áo buông tí nè, bình xăng thì có lên combo 2 kim ha. Dòng đời Echo 253 này chạy bít tông ra, nó là có xài nên máy nổ cho bãi máy cái cỏ cho bãi thanh bình cho thợ lên bình xăng combo 2 kim ha. Echo 253 ha. Rồi con này là áo sắt nha bà con chứ không phải áo mũ ha, áo yếm đồ đạc đẹp ha. Tại sao máy cỏ thanh bình lên combo 2 kim mới này dương nhân cái chỗ á, những cái dòng máy Nhật Bãi á mà đời này á, nó chạy cái bít tông ga rất là khó sửa, nên máy nổ cho bãi thanh bình, máy cỏ cho bãi thanh bình quyết định là cho thợ lên cái bình xăng combo 2 kim mới cho bà con mình ha. Áo yếm đồ đạc đẹp ha, máy móc là nguyên đai nguyên kiện nguyên zin tum rồi ha, bao da tay cầm lớn dây ga ha. Con này thì có chặn giá, không có chặn giác đầu bò zin ha. Rồi để máy cỏ thanh bình kết nổ ha. Tám hồn không, cực kỳ mạnh nha bà con, hậu nhại nè ha, cực kỳ mạnh luôn. Dòng này là hệ luôn nha bà con chứ không phải dòng dừa ha. Rồi con này á, là mã số của nó là 929 hả, con này mã số là 930 nha bà con, 930 chứ không phải 929 nha, lộn nha, 930. Con này thì máy cỏ thanh bình cũng sẽ tính cho bà con, con này thì nó 6 buồn nó xấu hơn con nãy tí thôi, tính cho bà con cái giá là 1,2 triệu đi. Con này á, là nòng của nó là 34 ly nha bà con, nòng 34 ly ha, chứ không phải là nòng nhỏ ha. Nòng này đến cướp thoải mái là Vivo ha. Bà con coi trong like ha, nhớ kỹ thì cho máy cỏ thanh bình ha. Con nào có ổ cướp thì có cái chặn gác thì có, nào không nha, máy cỏ thanh bình không có vô ha. Bà con có nhu cầu vô thì nói với máy cỏ thanh bình vô thêm 30.000 ha. Con này cũng là Echo nữa nè, mà con này Echo máy nó mất tiêu cái tem này, để máy cỏ thanh bình coi Echo máy ha. Con này cũng là Echo 22 nữa, nòng 32 ly 22 cc nữa nè, bu trắng nè, nòng kiến áo yếm đẹp nè, bình xăng lớn đẹp nè, bình xăng con là bom bù chỉ ngang nè, máy móc là nguyên đai nguyên kiện nguyên zin ha. Đó bà con thấy ha, bao da tay cầm lớn, lính em có lên tay ga búp hệ mỏ dịch cho bà con mình nữa nè. Đó, không có chặn gác đầu bò zin ha. Rồi để máy cỏ thanh bình test nổ nè. Nó là cành đào ha, độ nhạy nè ha, cực kỳ nhạy các bà con, dòng này rất là nhẹ giật ha. Đó, cực kỳ ha. Đó, đúng rồi, máy hệ dòng này là khách hỏi giờ hỏi mua dữ lắm, mua luôn nè, khách khoái cái dòng này dữ lắm luôn ha. Con này á, là mã số của nó là 931. Con này thì máy cỏ thanh bình cũng sẽ tính cho bà con cái giá là 1.100.000 ha, 1.100.000, mã số là 931. Rồi để máy cỏ thanh bình sẽ lên cái mã số này ha, 931 giá là 1.100.000. Đó, rồi tiếp theo là đến một anh Mitsubishi TNL. Anh này thì TNL 20, nòng con này thì 30 ly 20 cc ha. Nó nòng nó thì cái áo nòng nó có bể nhẹ đây một cái ha, bu trắng nha. Đó, bình xăng là combo chế hệ 1 kim, áo yếm đồ đạc đẹp nha. Đó, đúng là Mitsubishi TNL ha. Con này của hãng Gigubi ha, TNL 20 mày hãng Gigubi, combo chế hệ 1 kim. Đó, tay ga nằm đây. Đó, con này thì tay cầm nhỏ, con này chặn gác đầu bò zin. Hình thức bên ngoài thì bà con tự coi trong like dùm máy nổi cho bãi thanh bình ha. Test nổ nè. Cực kỳ bếp ha, độ nhạy nè ha, cực kỳ nhạy nha bà con ha. Quá bếp ha. Ngon lành cành đào chưa. Rồi con này á là mình sẽ lên cái mã số cho bà con mình ha. Con này mã số là 932. Con này thì máy cỏ thanh bình sẽ tính cho bà con cái giá là 1 triệu ha, 1 triệu tròn. Đó, con này bỏ máy cỏ thanh bình lên mạng thấy bên kia nó bán hình như là 1.6 hay 1.8 gì đó bà con. Trời trời, giá dữ thiệt chứ, bán quá giá, quá giá. Máy cỏ thanh bình bán biết chừng nào mới kịp, ta bán 2 con máy bằng ta bán con ha. Rồi tiếp theo thì máy cỏ thanh bình sẽ lên cho bà con một con Makita. Con này là Makita 26, nòng 34 ly 26 cc, tem toàn cầu. Đó, số xe ghi, bu trắng, nòng kiến, bình xăng là combo chế hệ 1 kim.
áo yếm đồ đạc đẹp. Con này mới giống như là máy thùng luôn nha bà con. Là bà con cười kỳ ra rửa ra một cái nó đẹp Ken Saben luôn nè. Cái này cứ bằng cái đẹp Ken Saben luôn ha, quá đẹp. Bao da tay cầm lớn, tay ga búp hệ xịn sò. Con này thì chặn gác đầu bò zin ha. Rồi để máy cỏ thanh bình test nổ con này cho bà con mình tham khảo nha. Nó là cành đào ha, độ nhạy nè, cực kỳ chưa, cực kỳ nhạy ha. Máy là hết biết luôn. Đó, rồi bà con mình nói máy cỏ thanh bình cái đuôi này nó có gãy không mà sao thấy lung lơ, không phải đâu, cái này sụng chống rung nha. Đó, sụng chống rung ha. Bà con thấy cái đầu máy nó rung mà cái cần nó không rung nè ha, nó kêu bằng sụng chống rung. Đó, dòng đời máy này là nó y ban vậy ha, nó là sụng chống rung hết. Con này 26 là nòng 34 ly 26cc. Nó đời con này là Makita 26 ha, đúng hãng Nhật Bản nè. Con này mã số là 933. Con này thì máy cỏ thanh bình sẽ tính cho bà con cái giá là 1.300.000 ha, 1.300.000, mã số là 933. Rồi tiếp theo thì máy cỏ thanh bình sẽ lên cho bà con một con Maru 26 ha. Con này nòng 34 ly 26cc mà máy đẹp như mới ha. Maru 26 nòng 34 ly nè, sắc lớn luôn ha, bu trắng bóc ha, áo đẹp Ken. Đó, nòng kiến mình xăng là bom bù chứ hệ một kim, máy móc là nguyên đai nguyên kiện rất là đẹp các bà con. Máy còn đẹp rất là hoàn hảo ha, bu trắng tinh ha, bao da tay cầm lớn, tay ga bóp hệ xịn sò. Không có chặn gác đầu bò zin ha. Rồi để máy cỏ thanh bình test nổ nè. 26 sắc lớn nha bà con. 26 sắc lớn ha, máy là cực kỳ mạnh luôn nè ha, quá quý rồi. Rồi để máy cỏ thanh bình sẽ lên cái mã số con này ha. Con này là máy lớn, máy bếp nè. Con này mã số của nó là 934 nha. Con này thì máy cỏ thanh bình sẽ tính cho bà con cái giá là 1.400.000 ha, 1.400.000. Đến từ thương hiệu là Maru Yanma 26 sắc lớn 1.400.000. Bà con nào làm được cái con này thì liên hệ máy cỏ thanh bình ha, 934 giá là 1.400.000. Đó rồi. Cái thằng rồi bên máy cắt cỏ thanh bình có một cục máy á. Cục này đến từ thương hiệu là Metsu hay gì nè, Maru Metsu T130 ha, T130. Bố còn máy lăn im ha, máy lăn còn im luôn nè. Bố còn máy lăn im tinh G260 nè, đời chạy bít tông ga nè. Con máy này thì nó đủ đồ hết trơn, nó không thiếu gì hết. Nó bít tông ga, ống bình xăng đồ còn đủ ha, bình xăng đời chạy bình xăng đót đủ luôn ha. Nắp be thiếu ha. Con này thì nó chỉ thiếu cái chụp giật. Ở nhà anh nào mà có cái cục máy á, mình gắn cái chụp giật vô là chạy luôn ha, bảo đảm cho anh em chạy ha. Đó, hơi cỡ này mà không chạy sao được. Đó, thấy chưa, thấy hơi cực kỳ chưa. Đó, hơi cực hơi ha. Đó, máy quay mà hơi cực hơi ở đây thì quá ngon lành. Đó thì thôi, bây giờ cái cục này á, thì Mitsubishi T130. Đó, mà này nếu mà bán ra thị trường cho thợ ha, tầm khoảng 300.000 đó anh em, 300.000 ha. Nhưng máy cái cỏ thanh bình sổ xả rẻ cho anh em mình luôn. Đó, tính cho anh em mình cái giá là 220.000 ha, 220.000. Anh em nào làm được cái cục máy Mitsu T130 thì liên hệ với em, báo trước tình trạng ha, là thiếu ấy ha. Đó, Mitsu T130 nó thiếu chụp giật nha anh em. Đó, anh em nào làm được cái lục này thì liên hệ với em ha. Rồi máy cái cỏ thanh bình thu ship lên cho bà con mình coi like thì nhớ đăng ký kênh, thì đừng quên like cho máy cỏ thanh bình, xin một like ha. Rồi đặc biệt bà con mua máy thì nhớ kỹ dùm cho máy cỏ thanh bình là mã số và liên hệ máy cỏ thanh bình một số điện thoại cho màn hình ha. Máy cỏ thanh bình xin chào, coi hẹn lại vào trong like tiếp theo các bà con.